Hold up. Yeah. Swirl. Ok, xin chào anh em quay lại với channel của mình. Hôm nay mình sẽ thực hiện một clip bắt ma tại nhà thằng bạn mình. Rồi thì mình soi được ở trong đây có rất nhiều ma. Chả hiểu nha, nó là văn kiểu gì, có rất nhiều ma. Thì hôm nay mình sẽ cùng một thằng bạn của mình nữa sẽ đi bắt ma ở trong cái ngôi nhà này. Thì bắt ma như nào thì anh em nói thêm nhé. Ok, thì ở đây mình có chuẩn bị một chai nước để bắt ma. Đấy, đây nha. Đây là chai nước của mình này. Đấy, mình sẽ bắt ma. Đây còn các bạn mình nhé. Vào đây, nhanh. Đây sẽ là thằng bạn mà hôm nay sẽ cùng bắt ma mình. Mà tao hỏi là chứ mày sợ ma? Nhưng mà thật thì tao không sợ ma. Được rồi. Nhưng mà nếu mà nó lên sao? Lên chạy. Rồi nha. Rồi. Mày hất bố mày hất làm gì? Bây giờ mình sẽ đọc câu thần chú để bắt ma, mình học trên mạng thôi. Nếu mà anh em nào muốn làm theo thì làm theo mình nữa nè, được chưa? Sẵn sàng chưa? Ok. Nếu mà thấy ma thì sao? Được là đánh chạy. Được rồi nhá. Bây giờ chắp tay vào để tôi đọc nhá. Lên nóc nhà là bắt con gà, lên nóc nhà là bắt con gà, chọc tiết gà là chọc. Mày xem có chưa? Mày xem có gì chăng không? Xem đây này. Có gì trắng không? Đấy, cái trắng ấy. Có gì trắng không? Phải có cái gì? Không có gì à? Trên để tao đọc lại nữa nhé. Lên nóc nhà là bắt con gà, lên nóc nhà là bắt con gà, chọc tiết gà. Ấy, có cái điều trắng ấy. Xem phải không? Con mẹ. Cho anh em biết là ở miền Bắc là rất lạnh nhé. Đấy cái gì? Công nhận mình tin hơn. Mày cô. Cho anh em biết là ở miền Bắc giờ đang rất là lạnh nhé. Lạnh thằng bố. Phải nó đi học rồi. Cứ hết người rồi. Ok, vậy là mình đã chốt được nó rồi nhé. Nếu mà anh em nào muốn chốt bạn bè mình thì có thể chốt nhé. Mình sẽ dừng clip ở đây. Và anh em hãy ủng hộ mình nhé. Bye bye.